aujourd'hui. Bài trình bày tiếp theo của tôi là về lạc nội mạc tử cung. Đây là một cái bài trình bày cũng khá là hay và là khá ít người biết đến cái bệnh lý này. Donc on continue la visite touristique. Je vous ai présenté la vieille pharmacie de l'hôpital. Et puis, je vous rassure, voilà maintenant l'hôpital dans lequel je travaille. Ces deux structures sont l'une à côté de l'autre. Et la radio c'est toujours un peu le parent pauvre dans un hôpital. Et la radio est au rez-de-chaussée et un petit peu au sous-sol. Tiếp theo cái chương trình du lịch và này thì vừa rồi tôi đã giới thiệu với các bạn về một cái tòa nhà của Dược, là cái tòa nhà cũ mà chúng tôi còn giữ lại. Tiếp theo đây là tôi cho các bạn thấy toàn cảnh của cái bệnh viện NHC, tức là bệnh viện Hospital Civil mà mới xây dựng. Nó gồm có rất nhiều các block và đây là cái vùng để trực thăng đấu rồi. Thì đáng tiếc là bất kể một tòa nhà nào đẹp đến mấy đi nữa thì cái khu vực Tuyệt Quang nó luôn là một khu vực xấu nhất. Hoặc là tầng hầm, hoặc là cái nơi trung tâm của cái tòa nhà. Và lúc mà mình ở đấy thì cái tòa nhà này nó không có tí sóng hết, bởi vì là một chữ tiền nữa. Sóng điện thoại gần như là không hoạt động. L'endométriose est une maladie très curieuse dont en fait on ne connaît pas vraiment l'origine, bien qu'il y ait eu beaucoup de travaux de fait. Elle est extrêmement fréquente, en tout cas en Europe. Elle va atteindre en symptomatologie plus de 10% des femmes en période d'activité génitale. Et elle représente à peu près 25 à 30% de toutes les célioscopies qui sont faites pour infertilité. Bệnh lý lạc nội mạc tử cung là một bệnh lý tương đối hay gặp ở phụ nữ, và đặc biệt là cái phụ nữ trong độ tuổi sinh đẻ có thể chiếm tới 10% và có thể chiếm lên tới 25% những cái bệnh nhân được chỉ định phẫu thuật do vô sinh, và do đó là đây là một bệnh lý cực kỳ hay gặp. Alors c'est une maladie curieuse qu'on dénomine toujours endométriose, mais enfin il faut bien comprendre que c'est un terme qui n'est pas très approprié, puisqu'en fait on va distinguer deux types d'endométriose avec des dénominations différentes. Alors on va laisser le terme endométriose pour ce qu'on appelle l'endométriose externe, et pour l'endométriose interne, par contre, on va la dénommer autrement, on va l'appeler adénomiose. Ces deux dénominations sont importantes parce qu'en imagerie, vous allez avoir un aspect totalement différent que vous allez trouver sur les photos, et vous êtes capable en imagerie de faire le diagnostic de l'un, de l'autre, ou des deux en même temps lorsqu'elles sont associées. Và khi mà chúng ta đã nói về bệnh lý lạc nội mạc tử cung thì chúng ta phải phân định rõ có hai loại bệnh lý lạc nội mạc tử cung. Bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở phía bên ngoài, tức là nằm ngoài của cấu trúc cơ tử cung, và bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở bên trong, tức là nó nằm ở phía trong cơ tử cung. Và do đó trong hình ảnh của chúng ta sẽ phải mô tả chi tiết xem là nó cái vị trí của nó như thế nào. Alors quelques mots sur l'endométriose externe. Comme son nom l'indique, c'est tout l'endomètre qui va se situer en dehors de l'utérus. C'est du tissu endométrial ectopique qui peut être localisé n'importe où. Je dis bien n'importe où. Le plus souvent, il est localisé dans la cavité pelvienne et autour des ligaments utérosacrés. Donc c'est des femmes en principe jeunes. C'est une cause importante d'hypofertilité, voire même d'infertilité. Et vous allez en trouver partout, les ovaires, le péritoine, et en dessous, en sous-péritonéal, on verra ce que ça donne, avec bien sûr des imageries différentes pour chaque localisation. Đầu tiên thì chúng tôi nói về cái bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở phía ngoài tức là ngoài cơ tử cung. Vậy thì nó có thể cái nội mạc tử cung thì nó có thể lạc đi bất kỳ một vị trí nào trong ổ bụng. Nhưng cái chúng ta hay gặp nhất là lạc ở trong vùng tiểu khung. Ở trong tiểu khung thì nó có thể ở vị trí buồng trứng, phúc mạc, hay có thể nằm dưới phúc mạc, và đặc biệt hay gặp ở những phụ nữ mà dưới 40 tuổi. Và đây là và cái vị trí hay gặp của nó nữa ấy, là nó có thể nằm ở cái vị trí gọi là dây chằng tử cung cùng. Và đây là một trong những nguyên nhân gây ra vô sinh ở nữ giới trong độ tuổi dưới 40. L'endométriose interne, donc dénommée adénomiose, eh bien c'est ce que j'ai représenté ici par l'étoile bleue. Elle va se situer à l'intérieur du muscle utérin. Exactement, c'est de l'endomètre qui va rentrer dans le muscle utérin et faire plein de modifications du muscle utérin, bien sûr, en fonction des différents cycles de la personne. Alors, cette endométriose interne, adénomiose, elle atteint des personnes plus âgées, supérieures à 40 ans,
et souvent qui ont eu pas mal de gestes endoscopiques chez les gens qui ont eu beaucoup d'enfants. Et elle est tellement fréquente, cette adénomiose, que 50% des hystérectomies faites pour autre chose vont avoir des anomalies de type adénomiose associée. Và cái thứ hai chúng ta nói đến tức là cái lạc nội mạc tử cung nhưng mà ở trong cơ, hay còn một cái thuật ngữ người ta gọi đến là adenomyose. Cái adenomyose tức là bản chất của nó là cái nội mạc tử cung, là nó lạc nằm ở trong hoàn toàn trong cơ tử cung, và nguyên nhân của nó thì nó có thể rất nhiều nguyên nhân khác nhau, như các bệnh nhân, đặc biệt là những cái người mà đẻ nhiều hoặc là những người làm can thiệp nhiều trong buồng tử cung ấy, thì trong đấy nó gây ra quá trình nội mạc tử cung nó bị lạc ở trong cơ, và hay gặp ở những cái phụ nữ già và trên 40 tuổi. Alors au début, quand on commençait à faire de l'IRM de l'endométriose, eh bien les gynécologues disaient « Oh, moi je fais de l'écho, je vois très bien tous les kystes endométriosiques, j'ai pas besoin de vous ». Et puis les choses se sont un petit peu modifiées, un petit peu arrangées. Ils sont actuellement très demandeurs d'imagerie IRM pour ces diagnostics, en particulier pour les patientes qui ont des endométrioses avancées. Alors je vous propose de comparer un peu différentes techniques qui vont s'opposer à l'IRM. Vous savez que l'échographie par voie transvaginale est la technique d'exploration de la douleur pelvienne et que c'est un examen extrêmement simple. L'autre technique, c'est la célioscopie qui pourrait être la modalité de choix pour toutes les lésions péritonéales et les anomalies des ovaires, puisqu'on va les voir en direct. Tiếp theo thì tại sao khi nào mà chúng ta chụp ống từ? Bởi vì thông thường thì các nhà về phụ khoa ấy, thường hay nói thì là tại sao phải chụp ống từ khi mà tôi có thể làm siêu âm nội soi, tôi nhìn thấy hết, tôi nhìn thấy các cái nang bùng trứng, và chụp ống từ làm gì nó phức tạp ra. Nhưng mà tuy vậy thì cái chuyện lạc nội mạc tử cung nó không chỉ đơn thuần nó nằm ở tử cung và bùng trứng, mà nó có thể là bất kỳ cơ quan nào ở trong chậu vùng trong chậu hông. Và có hai cái phương pháp để chẩn đoán. Thứ nhất là chúng ta có thể sử dụng siêu âm, và thứ hai là chúng ta có thể sử dụng nội soi. Thì siêu âm thì nó là một cái phương pháp vô cùng đơn giản, tuy nhiên nó không thể đánh giá được tất cả các tổn thương. Và đối với nội soi thì đây là một cái phương pháp được lựa chọn trong việc đánh giá những cái tổn thương của phúc mạc cũng như là vùng bùng trứng. Alors si on détaille les avantages de l'échographie, c'est vrai qu'elle voit bien les endométriomes, c'est vrai qu'elle va vous détecter une endométriose sous-péritonéale postérieure ou antérieure, elle peut vous détecter des anomalies digestives ou urinaires. Cependant, son efficacité est extrêmement variable, déjà en fonction des morphotypes des patients. Et puis dès que vous avez des lésions à plus de 4 cm, donc qui vont être un peu en dehors du champ de l'échographie endocavitaire, eh bien vous ne les voyez plus. Et il n'est pas du tout exceptionnel d'avoir une atteinte digestive qui soit située beaucoup plus haut au niveau du sigmoïde. Tuy vậy thì cái siêu âm nội soi thì nó có những hạn chế riêng, mặc dù là nó rất là đơn giản. Siêu âm nội soi có thể xuyên qua đầu giò âm đạo có thể cung cấp cho chúng ta những cái lạc nội mạc tử cung ở trong cơ, ở trong buồng trứng, hoặc là những cái lạc nội mạc ở phía sau, gọi là sau phúc mạc, mà nó nằm ở phía sau của phúc mạc, tức là sau tử cung. Tuy vậy thì với cái đầu giò của âm đạo nó chỉ giới hạn ở 4 cm bằng cái chu vi, thì tất cả những cái tổn thương ở ngoài 4 cm đó thì chúng ta không quan sát được. Alors venons-en à la chirurgie. C'est vrai que la célioscopie, elle voit les anomalies péritonéales, les ovaires. Cependant, c'est des pathologies qui vont avoir la particularité de faire beaucoup de fibrose et de se localiser en postérieur. Et lorsqu'il y a d'importantes zones de fibrose et des localisations postérieures, eh bien la célioscopie, elle n'arrive pas à aller jusqu'à ces lésions. Et en règle, tout ce qui est en rétro-utérin, à une première célioscopie, on ne va pas du tout oser aller si loin que ça et aller faire des dissections de tout ça parce qu'on a peur de faire une perforation digestive. Donc elle est limitée dès que vous avez une endométriose avancée. Đối với cả phẫu thuật nội soi thì đành rằng là chúng ta có thể nhìn trực tiếp toàn bộ ổ bụng, nhưng tuy vậy chúng ta biết rằng là nằm mạc tử cung mà ở trong ổ bụng ấy thì nó sẽ thường là nằm rất sâu, và thường nó sẽ nằm ở cái vị trí của tử cung duvula, tức là phía sau của cái cổ tử cung ở phía sau ấy, và trong đó và đây là đa phần là gặp những cái tổ chức xơ, và do đó khi mà phẫu thuật nội soi thì chúng ta không thể đi đủ sâu được những cái vùng phía dưới, bởi vì khi mà đi sâu quá thì chúng ta sẽ có nguy cơ làm thủng ống tiêu hóa, và đồng thời là các tổ chức xơ do đó rất là dính.
Alors l'IRM, elle a beaucoup d'avantages, hein, vous le savez, beaucoup de contrastes. Les machines actuelles vous permettent une excellente résolution spatiale. Elle va permettre d'identifier d'un seul coup toute la cavité pelvienne. Il n'y a aucune contre-indication. Les temps d'examen, c'est vraiment des examens très courts qui ne posent pas de problème, puisque vous allez, avec de simples séquences T1 et T2, et parfois une injection, mais pas toujours, avoir tout à fait une évaluation de l'ensemble de la cavité pelvienne. J'ajouterai en plus que toutes les orientations sont possibles. Và sau đó thì cổng từ đã được đặt ra như là một phương pháp thăm khám có thể sử dụng. Thứ nhất là cái ưu điểm của nó là nó có một cái độ có cái sự tương phản cao giữa tổ chức mô, và nó có một cái độ phân giải về mặt không gian cực kỳ tốt. Chúng ta có thể phân định được các cái cấu trúc, đồng thời chúng ta có thể nhìn được quan sát toàn bộ vùng tiểu khung ở bất kỳ một cái lớp cắt nào, ở bất kỳ theo một cái hướng nào, và cái thời gian thăm khám cổng từ là chấp nhận được. Thì chúng ta có thể sử dụng cortisone T1 và T2, đôi khi chúng ta có thể tiêm thuốc, và đây là cái phương pháp tối ưu nhất trong việc đánh giá cái ý này. Alors la technique d'examen est extrêmement simple. Je conseille pour les patients minces, et c'est je pense le cas dans cette contrée du monde, dans cette partie du monde, d'utiliser un antispasmodique pour pas que les mouvements du grêle viennent gêner l'appréciation et la visualisation de petites lésions. Nous, on utilise les antispasmodiques uniquement pour les minces et pas pour les plus volumineux. L'opacification du vagin, je crois qu'elle n'est pas indispensable si vous avez une machine récente, en particulier la machine du centre ici n'a pas besoin d'opacification vaginale, et les séquences, comme vous pouvez le voir, c'est extrêmement simple, c'est la séquence pondérée en T1, T2, des saturations de graisse, et puis une injection de produit de contraste, je vais vous en faire. Về technique để chụp những cái bệnh lý lạc nội mạc tử cung ở vùng tiểu khung thì nó vô cùng đơn giản. Tuy vậy thì đối với những cái người phụ nữ mà nhỏ hoặc là gầy thì chúng tôi khuyến cáo nên sử dụng những cái thuốc giảm nhu động như là UKN chẳng hạn. Chỉ dùng cho những người gầy thôi thì nó sẽ giảm cái nhu động ruột, bởi vì nó sẽ gây ra hình ảnh nhiễm ảnh. Và cái cản quang bằng âm đạo, qua đường âm đạo ấy, mà chúng ta tức là gọi là bơm gel vào đường âm đạo, thật ra thì tới thời điểm này thì không cần thiết nữa, bởi vì với những cái máy cổng từ mới bây giờ thì nó phân giải về mặt không gian là quá đủ để phân định, và cho đó chúng ta không cần. Về các chuỗi xung thì chúng ta sử dụng các chuỗi xung cơ bản và có thêm thuốc để đánh giá, chứ không cần các chuỗi xung đặc biệt. Alors on rentre dans le vif du sujet. On va donc déjà décrire les anomalies de l'adénomiose, donc cette endométriose interne. Donc rappelez-vous bien de ce schéma. Vous avez résumé ici toute la sémiologie. C'est donc des zones, disons des structures de l'endomètre qui vont rentrer dans le myomètre, et à chaque cycle, bien évidemment, comme c'est de l'endomètre, ça va se modifier avec l'imprégnation hormonale, et ça va faire des petits kystes reliés par un pertuis à la cavité endométriale. Vous savez qu'à cet endroit-là, il y a la zone jonctionnelle, et comme il y a en fait une espèce d'inflammation et d'hémorragie à chaque cycle, eh bien l'organisme va réagir en faisant une fibrose autour de ces formations, ce qui va entraîner une augmentation de la taille de la zone jonctionnelle, et nous avons un critère de taille. On va parler d'adénomiose lorsqu'on est à plus de 12 mm pour la zone jonctionnelle. Tiếp theo chúng ta sẽ trình bày về cái bệnh lý đầu tiên, đó là lạc nội mạc tử cung trong cơ, adenomyose. Thì lạc nội mạc tử cung trong cơ thì cái cơ chế của nó vô cùng đơn giản, tức là cái nội mạc tử cung này nó sẽ bị di trú vào trong lớp cơ của tử cung, và do đó mỗi một khi mà bệnh nhân đến kỳ kinh nguyệt ấy, thì là ở đây nó sẽ có biểu hiện là do cái ảnh hưởng của hormone, nó sẽ gây ra chảy máu, và do đó thì nó sẽ tạo thành những cái nang ở cái vùng gọi là cái vùng chuyển tiếp ở đây, và sau này khi mà đã như thế thì nó tạo ra một hiện tượng viêm. Giai đoạn đầu là viêm, sau đến giai đoạn sau thì nó sẽ chuyển thành một cái tổ chức xơ ở cái vị trí vùng chuyển tiếp. Và đó một trong những cái tiêu chí để đánh giá xem là bệnh nhân có lạc nội mạc tử cung trong cơ là chúng ta đo cái chiều dày của lớp chuyển tiếp. Nếu mà cái chiều dày của lớp chuyển tiếp này mà trên 12 mm, vậy thì đây là một trong những tiêu chí để đánh giá. Và sau lâu dần thì khi mà nó có những cái ổ tổn thương dạng nang mà nó có chảy máu, viêm và xơ xung quanh, nó tạo ra toàn bộ cái cơ tử cung và nó to lên toàn bộ. Les kystes, on en a déjà parlé, vous les avez dans le schéma. Et comme vous pouvez remarquer également sur ce schéma, c'est asymétrique. Et bien ça, c'est une des caractéristiques de l'adénomiose. C'est très souvent le mur postérieur qui va être beaucoup plus hypertrophié que le mur antérieur.
Và một cái thì chúng ta để ý là trong những bệnh nhân lạc nội mạc tử cung thì mặc dù là cái cơ tử cung nó to toàn bộ nhưng nó có sự mất đối xứng, bởi vì ưu thế của lạc nội mạc tử cung trung cơ là nó nằm ở cái phần thành sau của tử cung chứ không phải là phần trước. Parfois, il va y avoir une véritable masse qu'on appelle adénomiome, qui va avoir des caractéristiques de diagnostic différentiel avec les fibromes, puisque ces contours seront très mal limités par opposition au classique fibrome qui a des contours limités. Tuy nhiên có một số cái trường hợp thì những cái bệnh lý lạc nội mạc tử cung trung cơ nó biểu hiện giống hệt như là một cái bệnh nhân u sơ tử cung, thì chúng ta thấy một cái khối rất là rõ từ 2 đến 5 cm và ranh giới nó không rõ. Alors voilà des images tout à fait typiques. Celle-ci, vous avez toute la sémiologie, une augmentation de la zone jonctionnelle, puis plein de petits kystes à l'intérieur de ces zones jonctionnelles. Le diagnostic est formel. Il n'y a aucun diagnostic différentiel, c'est ça, vous en êtes sûr, vous ne vous tromperez pas. En voici une autre patiente avec également cet élargissement de la zone jonctionnelle. Là aussi, diagnostic formel. Cái điều trị, cái chẩn đoán của cái lạc nội mạc tử cung trung cơ này thì vô cùng dễ, là nhập location. Ở đây chúng ta thấy rằng là cái vùng chuyển tiếp của nó có bao gồm những cái tổn thương dạng nang và nó dày lên rất nhiều toàn bộ cái vùng này, và do đó đứng trước một cái trường hợp này thì chúng ta chỉ cần nhìn một cái T2 là đủ để chúng ta nói rằng bệnh nhân này có lạc nội mạc tử cung trung cơ. Hoặc là trong trường hợp này chúng ta nhìn thấy là cái hình ảnh nội mạc của nó dày lên như thế này, toàn bộ cái vùng nội mạc kèm theo những cái tổn thương dạng nang, thì với cái hình ảnh này là đủ để chúng ta chẩn đoán được đây là một hình ảnh lạc nội mạc tử cung trung cơ và không cần chẩn đoán phân biệt với bất kỳ một cái tổn thương nào khác. Comme je vous l'ai dit, ça peut être asymétrique. Donc voilà un exemple de forme asymétrique. C'était une jeune patiente qui avait fait des fausses couches à répétition. Et on comprend bien pourquoi. L'aspect est tout à fait typique d'une adénomiose, déjà un peu évoluée, prédominant sur le mur postérieur et en paramédian gauche. Donc des zones fibreuses, et puis au milieu de ces zones fibreuses, plein de petits kystes. Đây là một cái trường hợp điển hình của một cái lạc nội mạc tử cung trung cơ, nhưng mà mọi người có thể thấy được cái ưu thế của nó nằm ở cái phần sau của cơ tử cung. Có nghĩa là chúng ta nhìn thấy toàn bộ cái vùng chuyển tiếp ở đây dày lên rất nhiều và bao gồm những cái tổn thương dạng nang nằm trong bên trong như này. Encore plus joli comme dossier, voilà une adénomiose qui a atteint dans cette malformation utérine uniquement une corne utérine et pas l'autre. Là encore, c'était une personne qui avait fait des fausses couches à répétition. Et vous voyez que dans la corne utérine, c'est également asymétrique, localisé plutôt en antéro-inférieur droit. Ở đây là trên một cái bệnh nhân mà sảy thai, và lại khi mà chúng ta thăm khám bằng cộng tơ, chúng ta thấy có một hình ảnh khá là hay là trong trường này bệnh nhân có lạc nội mạc tử cung trong cơ nhưng lại ở một bên, và bệnh nhân này có một cái dị tật bẩm sinh của tử cung là tử cung đôi. Đấy, chúng ta có hình ảnh tử cung đôi và cái hình ảnh lạc nội mạc nó chỉ có một bên mà thôi. Đó là nó giải thích tại sao bệnh nhân này có bị sảy thai và nó nằm ở cái vị trí mặt phía sau dưới của cái cơ tử cung. Alors le diagnostic différentiel avec le léiomyome, il est assez facile. Souvent les gynécologues sont un peu déroutés en échographie. Là vous pourrez leur proposer un diagnostic différentiel formel entre le léiomyome et l'adénomiose. Voilà deux cas différents. Voilà un léiomyome qui va être sous-muqueux. Vous voyez qu'il est tout noir, il a des contours très nets chez une patiente qui a une adénomiose associée typique. Voilà encore un autre dossier où vous avez un léiomyome typique, contour net, beaucoup de fibrose, quelques micro-formations hyalines à l'intérieur. Et puis là, une zone d'adénomiome également tout à fait typique. Et vous êtes sûr de votre diagnostic différentiel entre ces deux anomalies morphologiques. Về mặt lý thuyết thì chúng ta sẽ phải phân biệt giữa cái lạc nội mạc tử cung trong cơ và cái u sơ tử cung. Thì đây là một cái hình ảnh khá là điển hình để chúng ta phân tích được. Ở phía trước là một cái hình ảnh khối u sơ tử cung tròn, giảm tín hiệu, bờ rõ, ranh giới rất là rõ. Và ở phía mặt sau thành của tử cung là chúng ta thấy hình ảnh lạc nội mạc tử cung tiêu biểu bằng cái hình ảnh tín hiệu của T2 nó không tăng lắm, và ở bên trong nó cũng có rất nhiều những cái tổn thương dạng nang. Đây là một cái trường hợp thứ hai là chúng ta nhìn thấy một cái khối u sơ tử cung giảm, gồm có cái tổ chức sơ ở bên trong và kèm theo những tổn thương dạng nang ở bên trong, nhưng mà tuy nhiên là nó giảm tín hiệu ở trên T2 và nó bờ nó rất là rõ nét. Trong khi đó phần giảm tín hiệu ở phía T2 ở phía sau này, đây là cái phần của lạc nội mạc tử cung trong cơ, nó gồm có phần giảm tín hiệu và bên trong gồm có rất nhiều những cái tổn thương dạng nang rải rác.
Alors, bon, il y a le diagnostic différentiel qu'on vient de voir. On va peut-être passer ça. Vous aurez de toute façon beaucoup plus d'efficacité en IRM qu'en échographie pour faire la délimitation précise de l'adénomiose. Và do đó thì chúng ta có thể thấy được là cái sự khác nhau trong cái độ nhạy và độ đặc hiệu của cộng từ so với cả siêu âm trong vấn đề chẩn đoán lạc mạc tử cung trùng cơ. Donc voilà, pour l'adénomiose, c'est assez clair. On va maintenant parler de l'endométriose proprement dite, qui est l'endométriose externe. Alors ça devient assez complexe, parce que vous pouvez avoir plusieurs configurations en fonction de la localisation. Il y a les kystes endométriosiques, qui sont tout à fait les grands classiques, où vous allez, c'est ce qui est mis en un, vous allez trouver une formation multilobulaire avec une paroi épaisse. Hypo-hyper, on va voir les subtilités. Vous pouvez trouver des implants péritonéaux, qui sont des foyers hémorragiques sur le péritoine. Les trompes peuvent être atteintes, ce qui explique l'hypofertilité ou l'infertilité dans certains cas avec un hydrosalpinx. Et il y a tout un contexte qui va intéresser notre chirurgien digestif, qui est le bloc fibreux sous-péritonéal postérieur. Vừa rồi chúng ta đã trình bày về cái lạc mạc tử cung trong cơ. Tiếp theo là phần thứ hai là chúng ta sẽ trình bày về cái lạc mạc tử cung ngoài cơ tử cung. Cái lạc mạc tử cung ở ngoài cơ tử cung thì nó có ở bất kỳ vị trí nào trong cái hông chậu. Thì thứ nhất là hay gặp nhất thì chúng ta có thể gặp nó là ở cái vị trí của buồng trứng. Nếu ở buồng trứng nó có thể tạo thành một cái nang hoặc là nhiều nang, thành của nó có thể dày, có thể mỏng hoặc là dày không đều, và cái tín hiệu của nó thay đổi phụ thuộc vào cái lượng chảy máu ở trong nang là mới hay là cũ. Ngoài ra thì nó có thể ở bất kỳ vị trí nào, như nó nằm ở vị trí vòi trứng chẳng hạn. Vị trí vòi trứng thì thường nó sẽ gây ra cái ứ dịch của vòi trứng hoặc là bệnh nhân vô sinh. Hoặc có thể nếu mà nó dính vào cái phúc mạc ấy, thì là nó sẽ gây ra chảy máu. Và nếu mà trong trường hợp mà nó có thể, đặc biệt nó hay gặp, cái vị trí hay gặp nhất nó là dính vào cái vị trí phúc mạc ở phía sau, tức là nằm ở phía sau của cơ tử cung ở vị trí này, tức là vị trí này là vị trí dưới phúc mạc. Alors pour les kystes endométriosiques, il y a une sémiologie qui est tout à fait typique et vous pouvez faire le diagnostic différentiel entre un kyste endométriosique et un kyste fonctionnel, voire même un kyste tumoral, sur l'aspect dit de shading. Alors qu'est-ce que c'est que le shading? Eh bien en séquence pondérée en T1, vous avez ici un cas tout à fait typique, vous avez l'hypersignal du sang en T1, et puis en séquence pondérée en T2, vous allez voir la chute du signal qui correspond à des dépôts d'hémosidérine avec des stades différents. Donc c'est le contraste entre l'hyper-T1, l'hypo-T2, avec cette espèce de dégradé de gris qui vous fait la caractéristique du kyste endométriosique. Et on ne retrouve jamais ça dans les autres kystes fonctionnels, les kystes tumoraux. Đối với cả trường hợp lạc nội mạc tử cung và ở vị trí buồng trứng thì chúng ta sẽ có một cái tổn thương dạng nang ở vị trí buồng trứng. Để mà phân biệt được cái tổn thương dạng nang của buồng trứng này với các cái tổn thương dạng nang khác như là những cái nang hoàng thể, những cái nang sinh lý hay là những cái nang do u, thì phân định dễ nhất thì chúng ta sẽ nhìn cái chuỗi xung T1. Trên chuỗi xung T1 do đây là bên trong nó là chướng máu và nó sẽ biểu hiện vào một cái hình ảnh tăng tín hiệu ở chuỗi xung T1. Ở trên chuỗi xung T2 nó có hình ảnh suy giảm, sụt giảm tín hiệu là do ở bên trong này nó có cái máu chảy ở các cái mức độ khác nhau và ở các giai đoạn khác nhau, và do đó nó có một cái hình ảnh giảm tín hiệu ở trên T2. Hai cái hình ảnh này, hai hình ảnh đặc trưng của những cái lạc mạc tử cung và ở buồng trứng, và nó khác biệt hoàn toàn và nó sẽ không bao giờ gặp ở những cái nang sinh lý hay là những cái nang của u. Encore une particularité du kyste endométriosique, bien sûr si vous le regardez en frontal vous n'aurez pas cet aspect, mais comme vous allez faire les trois plans, eh bien vous avez là la caractéristique sur la séquence pondérée en T2 du shading avec le dégradé de gris qui correspond aux différentes phases et aux différentes zones hémorragiques avec des modifications de l'hémosidérine. Và trên cái chuỗi xung nước dọc, ở trên xung T2 nước dọc chúng ta thấy rằng là các cái lắng đọng của các thành phần của máu ở các cái thời gian khác nhau nó sẽ tạo ra một cái hình ảnh. Chúng ta có cái mức dịch là do cái hình ảnh xuất huyết và nó đã thoái hóa ở các giai đoạn khác nhau. Une autre particularité pour le kyste endométriosique, c'est les ovaires qui s'embrassent. Comme c'est montré ici, on a vraiment l'impression que
Il y a une jonction entre les deux formations ovariennes qui ont déjà des kystes par ce noyau fibreux qui va se situer en postérieur, et on appelle ça the kissing ovaries dans la littérature. Et vous avez ici toutes ces deux illustrations de patients différents pour vous montrer parfaitement cet aspect. On ne rencontre jamais cet aspect-là dans les autres pathologies pelviennes. Jamais aucun kyste fonctionnel ou tumoral ne donnera ça. Donc c'est vraiment tout à fait pathognomonique de l'endométriose. Một cái dấu hiệu gián tiếp khác mà chúng ta có thể thấy được là cái dấu hiệu gọi là kissing ovaries, tức là hai cái buồng trứng nó dính vào nhau. Và ở đây trên hình ảnh ASEAN chúng ta có thể thấy là cái tử cung phía trước là hai cái buồng trứng, ở đây là một cái dải xơ nằm ở phía sau này. Và trên là hình ảnh đứng ngang thì chúng ta thấy rằng cái tổn thương dạng nang, cái chất dịch không đồng nhất và nó dính vào nhau. Và cái hiện tượng dính của buồng trứng này là do cái tổn thương tổ chức xơ của cái lạc nội mạc tử cung nó gây ra. Và cái hình ảnh như thế này chúng ta chỉ gặp ở trong cái lạc nội mạc của tử cung mà không gặp trong bất kỳ một cái bệnh lý do những cái nang sinh lý hay là do những cái nang buồng trứng và do u có thể gặp. Donc voilà pour les kystes endométriose. Globalement, l'IRM a vraiment des avantages pour aussi faire leur diagnostic différentiel avec le reste. Voyons les implants péritonéaux. Alors vous allez être un petit peu déçus parce qu'en IRM, avec une bonne technique, eh bien, on ne verra que de gros implants péritonéaux. Nous allons être beaucoup moins performants que la célioscopie. La bonne séquence pour voir ces implants péritonéaux hémorragiques, c'est une séquence en pondération T1, en saturation de graisse. Vous avez ici la séquence T1 classique, et puis la séquence en saturation de graisse, où on vous montre parfaitement cet implant hémorragique sur le péritoine, mais qui est déjà gros, ou qui a déjà 1 cm. Về cái lạc nội mạc tử cung ở trong phúc mạc thì là một cái chẩn đoán tương đối khó, và nó có thể nó gặp ở bất vị trí nào của phúc mạc. Cái chuỗi xung cơ bản thì chúng ta có thể nói được nó nằm ở trong phúc mạc, đó là dựa vào cái chuỗi xung T1 và xóa mỡ. Tại sao phải xóa mỡ? Bởi vì đây là cái chuỗi xung T1 và không xóa mỡ thì chúng ta nhìn thấy rằng cái tổn thương này nó cũng gây ra tăng tín hiệu giống như là các tổ chức mỡ ở xung quanh, và do đó chúng ta phải dựa vào cái chuỗi xung T1 và xóa mỡ để chúng ta mới nói được đây là một cái tổn thương xuất huyết nằm ở phúc mạc. Ở đây là chúng ta có thể nói đây là một cái hình ảnh của lạc nội mạc tử cung trong cơ của phúc mạc. L'atteinte tubaire, elle va se caractériser par des hydrosalpinx. Vous avez là un énorme hydrosalpinx. Alors la caractéristique, c'est parfois un peu difficile de différencier ça de multiples kystes ovariens. Mais vous avez là une sémiologie qui est tout à fait pathognomonique de l'hydrosalpinx, avec ces replis qui vont atteindre à peine 1/3 de la lumière de l'hydrosalpinx. Tiếp theo là cái lạc nội mạc tử cung ở trong vị trí vòi trứng, thì đôi khi một số trường hợp nó có thể gây ra khó khăn trong việc chẩn đoán. Chúng ta có thể đưa ra là đây là một cái nang buồng trứng và có vách. Tuy nhiên thì nếu mà chúng ta sẽ để ý chi tiết thì cái đặc trưng của những cái lạc nội mạc ở trong buồng trứng và tạo ra cái hình ảnh ứ dịch buồng trứng là tạo ra có những cái vách mà nó chỉ đi đến 1/3 giữa 1/3 ngoài của cái nang mà thôi, chứ nó không phải là nó nối từ bên này sang bên kia, mà chỉ có những cái vách mà nó lơ lửng lưng chừng như này. Donc voilà pour l'endométriose péritonéale et les ovaires. Il y a des localisations qu'on appelle des localisations sous-péritonéales et qui sont bien invalidantes pour les personnes. Vous pouvez l'avoir en antérieur et en postérieur. On va parler de la localisation antérieure avec l'atteinte vésicale qui n'est pas très fréquente, mais qui va entraîner des cystites, une symptomatologie assez bruyante et parfois des hématuries. Là encore, son diagnostic, il est formel en IRM. Vous avez ici une jolie illustration avec un noyau d'endométriose qui a envahi toute la partie postéro-supérieure de la vessie et qui est tout à fait caractéristique par ses zones d'hyposignal et puis ses petites formations kystiques. Alors là, nous sommes encore plus forts que les urologues. L'urologue, quand il met le cystoscope, il peut tout à fait ne pas détecter la chose, puisque peut-être il verra un peu de structure bleutée ou peut-être il verra rien du tout, simplement un repli de la muqueuse vésicale, et évidemment il n'osera pas faire de biopsie parce qu'il ne saura pas ce que c'est. Tiếp theo chúng ta sẽ nói về cái lạc nội mạc tử cung, nhưng mà trong trường này là sau phúc mạc, tức là nằm ở dưới phúc mạc, thì nó có hai vị trí, là vị trí thứ nhất là ở vị trí trước của tử cung và vị trí thứ hai là vị trí sau của tử cung. Đối với ở vị trí của trước tử cung thì hay gặp nhất là nó sẽ nằm ở vị trí bàng quang, nằm ở trong thành bàng quang, và đôi khi bệnh nhân sẽ có biểu hiện là đi tiểu ra máu. Thì cái vai trò chẩn đoán của những cái lạc nội mạc tử cung ở trong bàng quang như này thì dựa chủ yếu trên cổng từ,
Bởi vì trên cụm từ chúng ta có thể thấy hình ảnh là những cái tổn thương giảm tiết niệu trên T2 và bên trong bao gồm những cái tổn thương dạng nang nhỏ như thế này. Và ở phía trên cái chuỗi xung đứng dọc chúng ta có thể thấy được cái tổn thương nằm ở dọc trong bộc quang phía ngay phía trước của thân của tử cung. Và trong trường này nếu mà so sánh giữa cổng từ và nội soi bàng quang của các nhà niệu học thì có thể nói là cái chẩn đoán cổng từ nó có tầm giá trị gấp hơn lần so với cả soi bàng quang. Bởi vì khi mà soi bàng quang thì nhiều khi là cái lớp niêm mạc ở đây nó hoàn toàn bình thường, và chúng ta khi mà nội soi thì thấy rằng là niêm mạc nó hoàn toàn bình thường, và do đó không biết tổn thương nó nằm ở vị trí nào để mà sinh thiết. Vous pouvez très facilement faire le diagnostic différentiel avec un cancer de vessie. Ce n'est pas un cancer de vessie, c'est pathognomonique, c'est un aspect pathognomonique d'endométriose vésicale. Và khi mà chúng ta nghĩ tới nó thì chúng ta mới có thể loại trừ được với cả chẩn đoán phân biệt với cả một cái u của thành bàng quang. Và trong trường này rõ ràng là cái tổn thương u bàng quang này nó khác biệt hoàn toàn dựa trên cái tính chất ngấm thuốc như là cái tính chất của trên T2 của cái tổn thương. Alors voilà un exemple encore plus évolué. Vous avez un envahissement de la paroi vésicale avec déjà un nodule d'endométriose qui provient de l'utérus. Vous voyez, c'est localisé de façon asymétrique. Il y a même des kystes qui se sont faits dans la paroi. Ces patientes peuvent être traitées par une résection chirurgicale, mais avant, on préfère leur donner un traitement médical, de les mettre en ménopause, ce qui va réduire considérablement le processus anormal, puisque vous avez là, après 6 mois de traitement médical, la réduction de la tumeur. Vous voyez que cette personne a un utérus qui est tout petit, même si elle a 30 ans, parce qu'elle a reçu un traitement par